mời các chú là dùng cái con này là bắt ở trong rừng à? Bắt rừng như này. Con này chuyên ăn chuột. Mời các chú trông cái. 1 2 3. Vô, mèo rừng. Không, nó là nhiều cái nó phải lạ lạ vậy chứ còn thịt chó bây giờ là thường nha. Đây này, mèo rừng này, nguyên cái đầu à. Đây. Đúng là gần phải nó còn ngậm nguyên cả cây xả nữa này. Rừng. Đấy, con này bắt chuột ngon. Không, cái này nó ăn lấy thú hoang không? 5 quả nữa anh. 5 quả nữa anh Hòa đó tụi ăn. Máu nha. Con này bắt chuột. Thôi đừng có hại người. Ôi. Hồi nãy là chưa gắn sim nữa. Chưa gắn sim. Ngon. Bớt vào anh. Và có phú đâu mời các anh nâng cốc nữa. Để em rút dương rồi nó rượu mạnh lắm. Mời chú. Mời các bác. Trước thì bác cứ kêu anh em nhóng nhéo, bác nhóng nhéo hơn anh em. Chứ em từ già nhóng nhéo.